Tình ca Emelo, truyện ngắn của Nguyễn Thị Vành Khuyên, được thể hiện qua giọng đọc Minh Chiến và tác giả. Tình ca Emelo là mẫu chuyện love story huyền thoại tuyệt đẹp của vùng đất trầm thủy Bắc Hòa Lan. Đôi uyên ương Emelo Thornton tương truyền là tiền thân của họa mi biển Bắc. Loài chim có tiếng hót lãnh lót cao vút, hết mực chung tình, cùng sống cùng chết bên nhau, đã là biểu tượng của khí chất nông dân vùng đất thấp, một lòng chung thủy lấp biển bám đất, đương đầu với bão tố lũ lụt, tạo nên cuộc sống tươi đẹp đầy tự hào. Sau khi đê ngăn biển Axeldeck của Hòa Lan được hoàn tất năm 1932, Cù Lao Vuông Đông Bắc Nordostpolder đã được thiết kế nằm giữa cửa khẩu Isel và góc Tây Nam Friesland. Tên Emelo được trân trọng đặt làm trung tâm của Cù Lao Vuông này. Còn Thornton hiện là tên của một thị xã nằm trong Cù Lao Vuông Flevopoldr, vốn là đáy biển đã được rút nước và phơi khô lộ thiên năm 1957. Chuyện tình ngọt ngào như câu hò Đồng Tháp này đã được tác giả ghi lại từ những năm đầu khi người Việt mới đến định cư nơi đây. Tiểu đoạn 1. Rõ ràng trong ngọc trắng ngà. Emelo phụng phịu bước nhanh lên bờ, tay cuốn cuồng quơ vội tấm áo da nai quấn vào người, mắt nhìn xuống má đỏ hay hay. Thornton từ sau gốc sồi xù xì nhòi người hẳn ra ngoài, miệng cười giả lả, lơ ngơ nhìn người yêu đang giận dỗi, muốn nói lời xin lỗi nhưng sao cứ mãi ngập ngừng. Dòng suối hiền hòa bỗng dưng chảy mạnh hơn, vỗ róc rách vào triền đá sủi bọt, hòa nhịp cùng gió trời đang lượn quanh lao xao qua hàng bạch đàn xanh rì mơn mởn, tạo thành từng chuỗi âm thanh vi vu rộn rã, như hùa nhau trêu ghẹo nỗi thẹn thùng của người sơn nữ. Sao anh lại rình trộm xem em tắm? Da của em trắng ngần, da cha mẹ cho em. Tay của em lấm lem, tay của than của bụi, tay của rừng của núi, tay của đất của nương. Em tắm xong lại sạch, vẫn ngát thơm hoa rừng. Da của em trắng ngần, là của anh tất cả, không phải người xa lạ. Việc gì mà trộm xem? Em tắm suối giữa mường, tắm trong nỗi yêu thương. Có anh đang đứng giữ, chớ để tay đến mường. Tiểu đoạn 2. Hai con chim xanh của núi rừng. Thornton vẫn đứng như ngay như dài trước tấm áo da nai thõng thượt. Manh áo có từng chấm lốm đốm vàng lườm, ôm ấp thân hình mịn màng, làm hằn lên đôi vai tròn lẳng bên bờ ngực vun đầy. Từng giọt nước như những viên ngọc bích lóng lánh lăn tăn, vuốt ve đôi má đào đỏ hồng lên dưới ánh mặt trời. Kỳ quá, kỳ quá! Tiếng con chim kivit nào vô duyên vừa bay qua, kêu thét lên làm chàng trai tỉnh mộng. Emelo đừng giận, lỗi tại con thỏ rừng mà. Anh vừa mới đuổi nó chạy lạc tới đây thôi. Emelo giận, Thornton buồn như trời mưa. Tiếng nói cuống quýt bên trong như có nước mắt làm Emelo mũi lòng cười lên nắc nẻ.
vậy là lại làm lành. Hai con chim xanh của núi rừng, dễ vui, dễ buồn. Thương nhau từ ông trăng năm nào, tới nay vẫn còn thương. Ngày càng nhiều, càng sâu lắng hơn. Họ đã định rồi, sau mùa săn năm nay, Tôn Tình sẽ thưa với tù trưởng Aisle, xin làm lễ trao quần, theo cổ lệ để được chính thức nhận nhau là vợ chồng. Cứ mỗi lần nghĩ đến ngày đi về có nhau, đôi hương không khỏi thấy lòng trào lên niềm vui rạo rực. Kỳ lễ tương ngộ mùa tuyết rơi vừa rồi, bên chòi hò hẹn khơi ánh lửa hồng. Tay trong tay họ đã ước thề, sống đồng tịch đồng sàng, chết đồng qua đồng quách. Có ma rừng chứng giám, cũng chẳng còn bao lâu nữa ước mơ sẽ thành sự thật. Nhưng sao ngày như dài hơn, đêm như vô tận, Tôn Tình vẫn hoài mơ tưởng ra trước mắt thật rõ nét ngày vui tưng bừng náo nhiệt. Cô dâu đầu kết hoa thiên quế, một loại hoa rừng, xúng xính trong bộ xà cạp ngũ sắc, chân mang hài tơ, có chiếc kiềng bằng gỗ cây huỳnh đàm, bóng ngời, ôm ấp cổ chân tròn. Vây chung quanh là bầy sơn nữ mẫn mơ, ríu rít rộn ràng. Thỉnh thoảng cù nhau cười ré lên, như mang hết âm thanh của núi rừng về đây vui hội. Rốn Tình đầu chích lông trị, vai choàng da bạch hổ, vận khố hồng điều, chân mang đôi guốc mọc long phình, hùng dũng oai vệ. Dưới từng bước đi, mặt đất oằn mình run rẩy. Trai tráng trong làng bản tấp ta tấp tới, nhộn nhạo dựng chòi kết hoa và trang hoàng điện tế đất trời. Chủ tế là tù trưởng Aisle, hiên ngang đỉnh đạc tuyên bố ngày lễ trao quần. Có tiếng phèn la, chập chả và trống cơm hòa theo sau từng câu nói. Khi tiếng khèn bắt đầu trỗi giọng thúc giục, cô dâu từ trong lùm tròi riêng của người đẹp ẩn mình trước khi làm lễ. Có Nguyệt ông và Nguyệt bà hộ tống chậm rãi tiến ra điện thờ, tay nâng ngang mặt trịnh trọng trao chủ tế mảnh khăn tình tự trắng nuốt, do chính tay cô dâu chầm kết từ lông bạch thố. Sau khi lướt mắt qua mảnh vải tượng trưng hồn xác trinh nguyên và tình yêu vĩnh cửu của người con gái, chủ tế kính cẩn đặt lên ráp thờ, đầu cúi thấp, miệng lẩm bẩm kêu xin đất trời hộ chứng. Khi cánh tay áo của người tù trưởng thân yêu phất cao, mọi người đồng reo lên, vỗ tay mừng rỡ và tiệc liên hoan bắt đầu. Hai con trâu rừng còn sống, bị buộc từ mấy ngày trước bên tàn cây cổ thụ đã sẵn sàng. Lửa nổi lên, rượu Genel được khuân ra từng ảng lớn. Dân làng đổ xô thui trâu, ăn uống, nhảy múa sập sình, ngây ngất từ chạng vạng cho tới nửa đêm. Mãi đến khi tiếng con chim bắt cô trói cột lạnh lót vang lên từ cuối rừng mới thôi. Đã tới giờ Nguyệt lão hộ tống chú rể tiếp thu mảnh khăn tình tự do chính chủ tế trao lại. Sau đó mọi người hè nhau ra làm kiệu, đưa đôi vợ chồng mới về tổ uyên ương trong tiếng reo hò tở mở ầm vang khắp núi đồi. Khi cánh cửa tổ vừa ập xuống, trai gái buông làn tay đốt đuốc, chân nhảy điệu sáo sậu, chung quanh hồi lâu miệng hát lời nguyện ca duyên mới. Chừng mệt lả mới chịu ra về, dành lại những giây phút thần tiên tuyệt vời cho hai kẻ yêu nhau. Mơ mộng vẫn vơ, rồi cười một mình, Rôn Tình thẫn thờ đến bước thời gian chậm chậm trôi dài. Ban ngày thì ngóng trông mau tối, để trách thầm ông mặt trời đi quá chậm. Tối đến lại mong sau mong sáng, để được nhìn mặt người yêu cho đỡ nhớ. Săn bắt được ít thú rừng, cũng cố chừa lại mảnh thịt tươi ngon nhất, giấm dúi mang tặng ai đó, để được nhìn sâu vào đáy mắt sự xúc động và lòng tin yêu vời vợi. Này núi cao của ta, có chim khuyên đang hót, bình minh mặt trời hồng, vỗ cánh về phương đông. Này dòng sông mùa hạ,
Như suối tóc em bay, quấn quýt cùng ta với tóc xanh đồng cỏ xay. Tiểu đoạn 3. Chưa vui sum họp, đã sầu chia phôi. Tình yêu của Emmelotte thâm trầm hơn nhưng sâu thẳm thiết tha. Sáng nào nàng cũng cùng chị em lên nương thật sớm, để rồi thẫn thờ mãi, chờ đến khi thấp thoáng bóng dáng người yêu từ xa, để cười với nhau một miếng, cười lén thôi, bằng mắt, bằng môi, bằng cả khuôn mặt, rồi thổn thức cúi xuống vờ vĩnh, chỉ sợ lũ bạn tiếng nọ tiếng kia. Như vậy cũng đủ vui rồi. Quy củ bản làng khe khắc lắm. Trai gái chưa thành thân, cấm không được tỏ tình nơi công cộng, sợ ma rừng bắt tội lây cả mọi người. Chưa biện xong cái lễ trao quần, mà lỡ có mang là tội đại nghiệt, sẽ bị thiêu sống cùng với toàn bộ lều trại. Đã vậy, dân làng còn phải gạt nước mắt dời cư đi nơi khác để chuộc tội đã làm ô uế bản làng. Điều kinh khiếp này may mắn chưa hề xảy ra, chỉ được nghe các lão trượng kể lại thôi. Do vậy các sơn nữ ai cũng phải cảnh giác giữ thân cho mình và cho cả bạn bè cùng phái. Mỗi năm, nam nữ chỉ được một lần gặp gỡ trao duyên, nhằm lễ tương ngộ nhân dịp tuyết rơi đầu mùa. Đây là dịp duy nhất trai gái được phép tự do nói lời yêu thương, và chỉ nói lời yêu thương hẹn ước với nhau thôi, quanh bếp lửa hồng bên chòi hò hẹn. Vậy thôi. Ôi tình yêu câm nín, không dám bộc lộ sổ sàng, đã trở thành nỗi ấp ủ ray rứt, chảy dài theo nắng sớm sương chiều, khơi động thêm niềm nhớ nhung da diết, để nhận ra cuộc sống chỉ còn đáng sống khi được kề cận người thương. Có lẽ vì vậy mà dân bản chưa bao giờ bỏ nhau. Lỡ có ai về trời sớm, kẻ ở lại vẫn một lòng thủy chung nhớ tiếc. Lần xui rủi gặp nhau bên bờ suối giám ngày nọ, Emmelotte vẫn còn thấy sợ. Ngộ nhỡ cầm lòng không đặng, hoặc có ai bắt gặp, chắc là chuyện chẳng lành. Thiệt là may mắn. Nhưng quái quăm thai, chẳng may mắn chút nào đâu. Đố ai ngờ được mối tình trong trắng thơ ngây, sáng như ánh mặt trời và đầy mộng ước tươi đẹp như hoa bướm mùa xuân của hai người vừa mới lớn lên kia, đã là thiên tình sử đầy nước mắt. Dĩ vãng giờ đã chìm sâu theo bụi thời gian, nhân tình thế thái lạc dần, để chẳng còn ai nhớ nổi ngày xưa có hai kẻ yêu nhau bị trời bắt tội. Tất cả đã bị chìm lấp vào quên lãng, theo dòng sống chảy nhanh, chỉ trừ oan khí là mãi mãi vấn vương. Ngày trở về đường xanh bóng cây, lá bay muôn phía nắng chưa đầy, trong hương xứ cũ chừng hư ảo, ngày xưa thôi hết phấn hương bay. Thật vậy, ai đã từng một lần dông rủi trên quốc lộ N305 hay N307, dõi mắt theo hướng hồ nước ngọt Isomia của Hòa Lan, lại không nhận ra thật rõ, thật dày đặc, sương mù ngùn ngụt ngày đêm bốc lên mù mịt. Ngay chính nơi sổ đoạn trường đã kết thêm hai linh hồn oan nghiệt, Emmelotte và Thornton. Dù ngay giữa buổi trưa nắng gắt, xe cộ qua đây đều phải để đèn sáng trưng. Người có lòng bật đèn lên nhìn mù sương cuồn cuộn, để thấy mắt mình cay cay và lòng gợn lên mối u hoài mang mang. Thương cho tình yêu cay nghiệt, thương cho thân phận mình, và thương cả cho loài người yếu đuối xấu xa. Đứng bên thung lũng cao vời, mây ngàn nắng chia trắng lối, chiếu dâm tia nắng
mặt trời nhẹ nâng từng lá vàng rơi. Đứng nghiêng mình trong khe núi, bóng tình là những bôn ba, thấy ta như đã tuổi già âm thầm ngã dưới chân hoa. Đứng bên bờ vực sâu, hoa thân làm mù sương, cội thông reo cùng hoa lá, sợi mong manh ghiền thác đá, ngàn mái sâu cho thác của tình nguồn. Kẻ lữ hành dành một phút cảm thông, chia sẻ nỗi đoạn trường của người xưa, rồi tự hỏi lại lòng mình, tại sao mình không thể yêu thương nhau nhiều hơn? Những giọt nước mắt xót xa bắt đầu rơi xuống, viết nên bản tình ca Em Lo Đau Thương. Tiểu đoạn 4. Ngày thật bình yên mà người còn cuồng điên. Lão thầy Mo Hardaway mắt trợn dọc, phủ lòa xòa gớm ghiếc, người run rẩy, chân rậm rực nhún nhảy siêu vẹo. Hai tay quờ quạng về phía trước như níu kéo van nài các oan hồn uổng tử. Miệng hú từng tràng chuỗi âm thanh ma quái man rợ. Tiếng trống vẫn tiếp tục bập bùng từ khi buổi lễ cầu đảo vừa bắt đầu hồi chập tối. Giờ lại càng dồn dập hơn. Đống lửa trước sân ngùn ngụt cháy, ngọn bốc cao bắn lên từng vệt tàn đỏ li ti tung tóe khắp bốn phương, rồi phóng bay xa xa theo từng luồng gió cuốn. Dấu hiệu của má rừng xuất hiện, đang nhập hồn vào thân xác của thầy Mo đó. Lão thầy Mo thốt lên ngửa mặt hú lên lanh lảnh, tay chỉ ra phía trước, mặt mày nhăn nhó, miệng lệch thẳng sang một bên, đàm rãi sủi bọt như chó điên, ồm ồm cất tiếng âm ba như từ đáy mồ vọng lên. Em lo, em lo, phản động, tru diệt, tru diệt. Án lệnh kinh hoàng vừa phát ra, thầy Mo nảy người lên, lăn mình xuống đất, giãy đành đạch, miệng trào bọt mép, trông thật ghê gớm, như bị ma lực hấp hồn. Lũ dân làng trỗi dậy, đuốc trong tay sáng rực, miệng kêu gào: giết nó, giết nó! Rồi kéo thành đàn vây quanh Em Lo, đang sững người như trời trồng, ngơ ngác nghe sấm nổ bên tai, chẳng tưởng nổi chuyện gì xảy ra. Đàn cầu đảo thần linh bị kích động để mau chóng biến thành buổi đấu tố man rợ. Một người đã nhanh tay tìm ra mẩu dây gai, kéo gịch khuỷu tay của Em Lo ra sau, lôi nhanh đến bên gốc cây đại thụ vạn niên, rồi thòng dây treo người con gái khốn nạn lên chảng ba trụi lá. Người ta khạc đàm rải vào mặt nàng, kêu gào chửi rủa bằng những lời lẽ thô tục nhất, rồi xỉa xói đổ trút bao nhiêu tội lỗi tưởng tượng vào thân xác bé bỏng đang gục đầu co rúm. Hèn chi bấy lâu nay hạn hán kéo dài, đất đai nứt nẻ, ôn dịch bắt đầu hoành hành. Lão tù trưởng lầm bầm. Một bà lão nước mắt chảy dài nấc lên: vì mi mà mấy hôm kia con bà vẫn còn cười cười nói, sáng ra đã bị cọp cõng đi mất xác. Rồi vật vã lăn mình xuống đất. Con ơi con hỡi thật thương tâm. Chỉ có Lely, đứa em gái duy nhất của Em Lo, ngày nào chị em còn bồng bế, củ sắn củ khoai, bẻ đôi nuôi nhau từ lúc mẹ cha qua đời, nấp sau chòm bụi rậm, nhìn chị rồi thản nhiên mỉm cười lặng lẽ. Người ta còn đợi ông trời lên cao khỏi hàng thông xanh, bên triền núi mới làm lễ hỏa thiêu đền tội ma rừng. Suốt đêm bị treo ngược trên cây, Em Lo rũ rượi người như xác chết,
đầu ngoẹo hẳn sang bên, người ướt đẫm sương muối, mắt đứng trầm thoi thóp. Gió sớm lùa vào rặng phi lao mượt mà, xôn xao cất tiếng: em lo tội gì, tội gì? Rồi nức nở vang xa khắp núi đồi. Dòng suối Lâm Tuyền chảy nhanh, giận dỗi xô đuổi nhau, vỡ tung vào dốc đá, làm đàn quả đen giật mình đập cánh. Tội gì? Con sóc trên cao, đàn kiến vàng bò quanh lặng lẽ, và cả lũ bướm bay lượn chập chờn vẫn ngơ ngác hỏi nhau: em lo tội gì? Em lo nào biết nỗi mình mang tội gì. Thân gái bé bỏng, thôi đành cam phận bức tử trước sức mạnh tàn bạo. Chỉ đứt ruột thương cho người yêu sầu thảm cô quạnh. Chảy máu mắt khi nghĩ đến đứa em thơ côi cút, từ nay một mình một bóng. Mà cũng chẳng ai biết em lo tội gì. Ồ, cần gì phải có tội, ma rừng đã phán ắt là đáng chết. Các tù trưởng lão chỉ đạo vẫn dạy dỗ hoài, sao còn chưa hiểu? Hình như chẳng ai cần hiểu gì cả, nhưng vẫn tin và tin điên cuồng. Chỉ có hai kẻ duy nhất không tin nhưng lại hiểu, và hiểu rất rõ: lão thầy Mo Hadavai và Lely, đứa em gái yêu mến thiết tha của Emelo. Họ vừa mới mua bán xong với nhau, chẳng biết chuyện gì xảy ra trong đêm. Chỉ thấy thầy Mo, trời vừa hừng sáng, từ lều Lely mò mẫm bước ra, điệu bộ hả hê khoái trá. Có con sơn dương thò đầu từ trong hốc đá, lén nhìn ra bắt gặp rõ ràng Lely vẫn còn ưỡn ẹo, nướng người trên nệm cỏ khô, đê mê, hai mắt nhắm nghiền, miệng thì thầm: Tron chàng ơi, em yêu chàng biết mấy. Cao xanh hỡi cao xanh, bày chi nghịch cảnh trớ trêu, thì ra chỉ vì ghen tương. Ôi tình yêu tuyệt vời hay tình yêu tội lỗi, đến nỗi em yêu nhẫn tâm âm mưu cùng kẻ ác, mượn lời ma rừng để giết chị cướp duyên. Ngày thật bình yên mà người còn cuồng điên, trong khúc tơ duyên thao muộn phiền. Ngày thật bình yên mà người còn cuồng điên, trong khúc tơ duyên bao muộn phiền. Tội nghiệp em lo biết chừng nào, người con gái vừa mới kịp biết yêu, thấy sao nỗi mối tình câm lặng của cô em gái mình. Phải chi chắc em lo cũng sẵn sàng nhường hạnh phúc lại cho em. Phàm những ai ẩn nhẫn tìm thấy niềm vui qua nỗi vui kẻ khác, lắm khi lại nhận chịu sự hậu quả cay nghiệt phủ phàng. Ơi người xưa, xui chi đời oan nghiệt, phút giây gặp gỡ rồi, sầu chia ly tan tác. Tiểu đoạn 5. Tại sao mình không thể yêu thương nhau nhiều hơn? Đã 3 ngày trôi qua, Thornton cùng vài người bạn lặn lội trong rừng sâu để tìm săn thú, dự trữ qua những ngày động rừng. Nào biết chuyện đau lòng đang xảy ra ở nhà. Lúc Thornton dừng chân nghỉ trưa trên đỉnh hòn khô, chợt thấy khói bốc lên cuồn cuộn từ hướng bản làng. Biết có biến loạn, đoàn người chạy càng, chân lướt lên sỏi đá cỏ gai bật máu để kịp về cứu viện. Kịp đến khi Thornton vừa qua khỏi rặng phi lao đầu bản, lửa từ giàn hỏa thiêu đã bốc cao trong tiếng hò reo hồ hởi vang dậy của dân làng. Qua ánh lửa đỏ rực, một bóng người không còn nhận ra nhân dáng đang quằn quại giãy giụa. Lửa táp tròn quanh người, lung linh biến thành ngọn đuốc sống phừng phực.
làm bốc ra mùi thịt cháy khét lẹt. Thornton phóng mình tới gần để kịp nhận ra đôi mắt yêu thương quen thuộc đang nở căng ra đau đớn, rồi đầu gục xuống bất động sau khi đã gom hết sức tàn, kêu lên ai oán: Thornton, Thornton, thống thiết tạ từ. Thornton rú lên cào xé thân hình rách bươm, rồi ngã lăn ra, giãy lên đau đớn. Máu mắt trào ra, ướt đẫm mặt đất nóng. Thornton chồm lên như loài mãnh thú bị thương, không ai kềm giữ nổi, lao người như mũi tên vào lửa đỏ. Vừa đúng lúc xác người yêu trên giàn hỏa đang biến thành than đen đổ chụp xuống. Dân làng vây quanh đồng loạt hét lên rồi sững sờ chết lặng. Đâu đây vang lên tiếng kêu gào thống thiết: Emerald, đừng bỏ anh! Diễn tiến xảy ra quá nhanh, không lường trước, đã làm mọi người run rẩy. Rồi như chợt nhận ra tội lỗi đã làm, mọi người đồng loạt quỳ xuống thương tâm, nước mắt chảy dài. Nhưng trễ quá rồi, nỗi phẫn hận đau đớn ngút ngàn của hai kẻ yêu nhau hòa chung bốc lên choáng ngợp hết bầu trời, làm thần núi, thần sông và cả thần sấm sét từ nãy giờ vẫn ung dung xem bọn người trần thế nhí nhô càn rỡ, bị xúc động mãnh liệt, nổi bừng lên giận dữ. Từ bầu trời trong vắt, mây đen hiện ra ngùn ngụt, sấm chớp rền vang khắp núi đồi. Rồi lửa từ trời giáng xuống, nước dưới sông dâng lên cuồn cuộn theo sóng thần dữ tợn ầm ầm ập đến. Núi nổ tung, bắn lên không từng tảng đá khổng lồ xé gió, rơi xuống trút lên đầu đám dân làng. Giờ tận thế đến rồi! Mọi người run rẩy, hãi hùng kêu gào thảm thiết, rồi chôn chân tại chỗ trước sự phẫn nộ của các thần linh. Sóng bạc đầu cuồng nộ tràn tới, phăng phăng tàn phá hết mọi thứ trên mặt đất, rồi cuốn trôi tất cả ra biển Bắc, kể cả hàng đống xác dân làng đang biến thành than đen sau khi bị lửa trời từ trên cao chụp xuống thiêu sống. Chỉ nội trong một ngày, cả vùng bình nguyên xanh tươi mơn mởn, dựa lưng vào vách núi chập trùng, được rừng thiên bao bọc che chở, đã chìm ngập dưới biển nước. Nước mênh mông tràn lan, dậy sóng ầm vang bào mòn mặt đất cứng, xóa tan mọi dấu vết của sự sống, như để phi tan tội lỗi man rợ của loài người. Ôi tang thương dâu biển, có đó rồi mất đó, chỉ còn vương lại xương khói của các vong hồn bị thảm sát từ mặt nước xanh rờn bốc lên ngùn ngụt ngày đêm, để làm chứng cho nỗi đau thương phát sinh từ sự loạn động của lòng người. Tiếng côn trùng hòa trong gốc rạ, con nước miên man chạy về xa. Lời cỏ cây rơi vào hoang dã, sâu lắng chuông vang sương mù tan. Con dốc dài dẫn lối quanh co, in dấu bâng của ngọn đèn mờ. Vọng về từ xa thật ngọt ngào lời ca, trong khúc duyên mơ bao đợi chờ. Trong đám sương khói dày đặc vẫn tồn tại từ hàng ngàn năm nay, người thiện duyên vẫn nhận ra bóng dáng của đôi tình nhân phảng phất, khi ẩn khi hiện, miệng cười tươi, tay trong tay lượn lờ, chập chờn lên tận trời cao. Người không có lòng tin vẫn cho đó là ảo giác, tạo thành
từ sự khúc xạ ánh sáng qua các lớp mù sương như thật như mộng. Chỉ biết rằng từ khi người dân Hòa Lan văn minh lần mò lên đến tận nơi đây xây đặt, rút dần nước biển, lấp đất tạo lại thôn làng, thì bỗng có đàn chim lạ kéo đến. Giống chim nhỏ, mỏ ngắn và thẳng, mắt tròn to tinh anh, khoác bên ngoài bộ lông xám xám nhờ nhờ xấu xí. Nhưng tiếng hót kéo dài từng tràng lanh lảnh, thanh và cao. Chim sống từng cặp, yêu thương nhau rất mực, suốt ngày linh động nhảy nhót vui đùa trong các lùm cây rậm rạp. Có người cho đó là hiện thân của Emmelotte và Thornton quay về, nhớ chốn cũ, tiếc nuối thuở bé bỏng vô tư của ngày còn thơ, tung tăng ríu rít bên nhau. Họ không muốn làm người lớn, họ không muốn bị cuốn hút vào thế giới đầy toan tính lọc lừa. Cứ mỗi lần chim trống nghiêng đầu rút lên: Emmelotte, Emmelotte, em trốn đâu rồi? Thì văng vẳng đâu đó có tiếng chim mái xù xì đáp lại thật nhỏ nhẹ: Em đây, em đây. Người ta gọi đó là loài chim họa mi biển Bắc. Sau khi đã dành một phút cảm thông, chia sẻ nỗi đoạn trường của người xưa, lắng nghe tiếng chim họa mi hót lên rộn rã, kẻ tha phương nhìn lại cuộc sống bên nhau với đồng hương, rồi tự hỏi lại lòng mình: tại sao mình không thể yêu thương nhau nhiều hơn? Tại sao những giọt nước mắt xót xa vẫn cứ mãi rơi dài? Nguyễn Thị Vành khuyên, những ngày đầu lưu lạc trên vùng đất thấp Hòa Lan,